một người lính Việt Nam đứng trước cửa một ngôi nhà ngoại ô Mỹ, nơi có hai chị em sinh đôi đang cùng mang thai, với cùng một người cha. Người ta thường nói, đàn ông bắt cá hai tay rồi cũng mất tất cả, và đã chót làm hai chị em ruột cùng mang thai, thì chỉ có nước chạy trốn cả đời. Làm sao một người lính bình thường có thể khiến cả hai chị em ruột đều yêu và cả hai đều mang thai với mình? Anh có tội, hay chỉ là nạn nhân của định mệnh? Bạn đang nghe câu chuyện có thật. Trong khuôn khổ gìn giữ hòa bình Liên Hiệp Quốc, Việt Nam đã cử lực lượng công binh và y tế sang Nam Sudan từ 2018. Hãy để lại quan điểm của bạn có tội hay nạn nhân bên dưới phần bình luận nhé. Và đừng quên đăng ký kênh để nghe trọn câu chuyện đầy nước mắt này. Gió cuối thu thổi nhẹ qua hàng cây phong đỏ rực ngoài ô Virginia. Lá khô xào xạc dưới chân một người đàn ông trẻ đang đứng lặng trước căn nhà nhỏ mái ngói xám tro. Bàn tay anh run nhẹ, không phải vì lạnh, mà vì tiếng tim đập dồn dập trong lồng ngực, thứ tiếng động không thể nào trấn an nổi bằng lý trí. Trên tay anh, một con gấu bông màu hồng và một con gấu bông màu xanh, cũ kỹ nhưng được gói cẩn thận trong túi giấy nâu. Anh chần chừ, một bước vào, đồng nghĩa với việc phải đối diện với hai người phụ nữ, hai sinh linh bé nhỏ, và một sai lầm không thể xóa. Nhưng nếu quay lưng đi, thì cả phần còn lại của đời anh sẽ mãi chỉ là một chuỗi ngày trốn chạy hèn nhát và hối hận. Nếu anh bước vào, mọi lằn ranh sẽ bị xóa. Nhưng nếu quay lưng, anh sẽ mãi là kẻ hèn nhất cuộc đời. Nguyễn Minh Tuấn, 25 tuổi, người đàn ông ấy, từng nghĩ rằng trái tim mình đủ vững vàng để chỉ yêu một người, đủ bản lĩnh để chịu trách nhiệm với mọi việc mình làm. Nhưng anh đã nhầm. Không phải vì anh thay đổi, mà bởi có những thứ trong đời xảy đến như một cơn bão, dù anh đứng yên hay bỏ chạy, vẫn sẽ cuốn phăng tất cả. Vào 9 tháng trước, đó là buổi chiều tháng 5, tại quê nhà ở Đức Thọ, Nghệ An, căn nhà ngói nhỏ lợp mái đỏ, nép mình sau dặng cau thẳng tắp, nơi Tuấn sống cùng cha già, ông Nguyễn Đình Vinh, cựu chiến binh từng tham gia chiến trường Campuchia. Mẹ Tuấn mất sớm từ khi anh còn học lớp 7, để lại trong anh một khoảng trống không bao giờ lấp đầy, vừa là vết thương, vừa là động lực. Tuấn tốt nghiệp Đại học Ngoại ngữ Hà Nội, chuyên ngành tiếng Anh phiên dịch, với thành tích xuất sắc. Trong lúc bạn bè chọn đường sang Nhật, Hàn làm việc, anh chọn con đường ngược đời, nhập ngũ. Nhiều người gọi anh là đồ dở hơi. Tốt nghiệp Đại học Ngoại ngữ, con đi làm thông dịch cho nước ngoài, một tháng kiếm 2-3 ngàn đô chứ ở đó mà đi lính, bác ruột từng gằn giọng. Nhưng Tuấn không quan tâm. Anh thích sự kỷ luật, tính tổ chức và sâu xa hơn là mong muốn được đại diện cho Việt Nam trong những môi trường đa quốc gia. Khi có thông báo tuyển chọn phiên dịch cho phái bộ gìn giữ hòa bình Liên Hiệp Quốc tại Nam Sudan, Tuấn lập tức nộp đơn. Bài thi dịch chuyên đề, kiểm tra thể lực và tâm lý khắc nghiệt, nhưng Tuấn vượt qua, không phải vì mạnh nhất, mà vì anh bình tĩnh nhất. Cha anh, ông Vinh, ngày nhận giấy báo trúng tuyển phái bộ, không nói một lời, chỉ đứng lặng sau hiên, rít điếu thuốc lào, mắt nhìn ra bãi đất trống nơi vợ ông từng trồng hoa 10 giờ. Phải đến tối muộn, ông mới cất lời. Nếu con nghĩ mình làm điều đúng, thì cứ đi. Nhưng nhớ, ở nơi không phải quê mình, lời nói của con sẽ thay thế cho cả đất nước. Bentiu, Nam Sudan, vùng đất châu Phi nắng khô, bụi đỏ và khát nước. Cái nóng ở đây không chỉ rát bỏng da thịt mà còn như rút hết sinh khí của con người. Bentiu, một trong những khu vực hỗn loạn và nguy hiểm bậc nhất ở Nam Sudan, là nơi phái bộ của Tuấn đóng quân. Tại đây, Tuấn làm việc cho đội công binh số 2, phụ trách phiên dịch kỹ thuật cho các dự án cầu đường, lọc nước và hỗ trợ bệnh viện dã chiến do Việt Nam điều hành. Anh cũng được mời hỗ trợ phiên dịch cho một số đơn vị Mỹ và Canada trong khu vực. Anh không ngờ rằng chính tại nơi này, vùng đất tưởng chỉ là nhiệm vụ tạm thời, nhưng khi anh gặp hai người phụ nữ, và anh thay đổi cả phần đời còn lại. Hai người phụ nữ ấy, Emily Morgan, trung úy quân y Mỹ, và Emma Morgan, tình nguyện viên dân sự quốc tế, không chỉ là chị em sinh đôi, mà còn là hai thái cực đối lập, một người trầm lặng, lý trí, một người bản năng, phóng khoáng. Nhưng với Tuấn, cả hai đều mang một thứ gì đó khiến tim anh rung lên theo hai tần số khác nhau, mà không thể nào dập tắt. Lần đầu tiên Tuấn gặp Emily Morgan là tại khu điều phối y tế trại Bentiu, nơi anh được cử làm phiên dịch tạm thời cho một đoàn hỗ trợ tiêm chủng quốc tế. Bộ quân phục dằn di màu cát phủ đầy bụi, mái tóc nâu sáng búi gọn dưới chiếc mũ sắt và đôi mắt xanh nhạt thoáng nét mệt mỏi nhưng kiên định. Emily không giống hình dung của anh về một thiếu úy quân y người Mỹ. Cô không cười, không hỏi thăm, không giới thiệu tên ngay từ đầu, chỉ khẽ gật khi nghe anh nói câu đầu tiên bằng tiếng Anh. Good afternoon, Lieutenant,
IM do Asin Interpreter, Colme Tuấn. Cô nhìn anh một giây ngắn, rồi đáp. You speak very clearly. Where did you learn English? Tuấn cười nhẹ. Việt Nam. Chúng tôi học tiếng Anh để nói chuyện với thế giới. Emily khẽ nhếch môi, không rõ là nụ cười hay mỉa mai. Nhưng kể từ lúc ấy, hai người bắt đầu cộng tác. Bentil những ngày đó là một hỗn hợp kỳ lạ giữa sự chết chóc và sống còn. Những đứa trẻ gầy gò, đôi mắt to tròn không biểu cảm, bám lấy các bác sĩ xin đồ ăn. Bệnh viện dã chiến luôn thiếu điện, thiếu nước, thiếu máu. Một lần, trong lúc hỗ trợ điều phối tiêm chủng ở trại nội trú, Tuấn suýt bị đâm bằng ống tiêm bởi một người đàn ông say rượu tưởng anh là kẻ bắt cóc con mình. Chính Emily là người đã lao đến, kéo Tuấn về phía sau và dùng súng chĩa thẳng vào gã đàn ông ấy. Sau vụ đó, họ im lặng một lúc lâu trong lán y tế. Emily đưa cho Tuấn một miếng gạc lạnh, rồi khẽ nói. Anh không sợ à? Nhiều người không chịu nổi 2 tuần đã xin rút khỏi nơi này. Tuấn chỉ cười. Tôi lớn lên ở nơi mà mùa hè 40 độ C là bình thường, còn mưa bão thì sập cả mái nhà. Ở đây, ít ra còn có sứ mệnh. Emily không đáp, nhưng từ sau ngày đó, cô luôn gọi anh là Vietnamese Hero mỗi lần giao ca. Tuấn bắt đầu quen với nhịp sống giữa cát bụi và máu me. Ban ngày, anh làm việc cùng Emily, tối về viết nhật ký và học thêm tiếng Ả Rập địa phương. Cho đến một tối thứ 6, Tuấn đến khu sinh hoạt cộng đồng của các tình nguyện viên quốc tế, nơi có buổi chiếu phim ngoài trời. Anh đến để hỗ trợ phiên dịch cho nhóm học sinh Nam Sudan đang học tiếng Anh, một hoạt động văn hóa trao đổi mềm mà đội Việt Nam tổ chức hàng tuần. Và đó là khi anh gặp Emma, cô gái trông hệt Emily nhưng tóc xõa dài, mặc áo sơ mi vải thô sẫm màu, đang ngồi một mình vẽ tranh bằng than chì. Ban đầu, Tuấn cứ tưởng Emily đổi ca trang phục, nhưng rồi, ánh mắt kia không phải, nụ cười kia, ngông nghênh hơn, phóng túng hơn. Đó là một bản thể khác. Emily, anh khẽ gọi. Cô gái ngẩng lên, nhíu mày, Emma, The Rebellious One. Tuấn đứng khựng lại. Cô vẽ rất nhanh, những đường nét mạnh bạo như người không có thời gian. Và anh nhìn thấy trong bức vẽ của cô, một người lính gầy gò đang ngồi dưới tán cây, tay cầm súng nhưng mắt đang nhìn về phía xa. Sau buổi đó, Tuấn biết họ là chị em sinh đôi, cùng tình nguyện đến Sudan theo 2 hình thức khác nhau. Một người là quân nhân ràng buộc bởi kỷ luật, người kia là nghệ sĩ tự do, không theo giáo điều nào. Nhưng cả hai đều cùng yêu mảnh đất đổ nát này theo cách của riêng mình. Một người dạy anh cách giữ vững nguyên tắc khi mọi thứ sụp đổ. Người kia dạy anh cách để trái tim tự do, dẫu đứng giữa tiếng súng. Một đồng đội Việt Nam từng thì thầm với Tuấn trong lúc họ đi kiểm tra hệ thống lọc nước. Mày cẩn thận đấy, Tây nó yêu cũng kiểu nhanh như cứu trợ, mạnh, dứt khoát, nhưng có khi rút đi bất cứ lúc nào. Tuấn chỉ cười, nhưng trong lòng lại thấy chịu nặng. Anh không biết rằng câu chuyện này sẽ không đơn giản là một mối tình thời chiến, mà là một vết xước lớn trong cuộc đời, một cái giá đắt cho một thời khắc con tim vượt khỏi hàng rào lý trí. Khi tiếng chuông cửa vang lên giữa khu ngoại ô nước Mỹ, anh vẫn mang theo tất cả những ký ức ấy, từng ánh mắt, từng vết máu dính trên cổ tay áo, và tiếng thở khe khẽ của 2 thai nhi trong bụng 2 người phụ nữ sinh ra từ một bào thai. Tuấn hít sâu, giơ tay lần nữa lên chuông cửa. Dù bị tha thứ hay bị đuổi đi, lần này anh sẽ không chạy nữa. Từ sau buổi gặp đầu tiên trong khu y tế trại Bentil, Emily và Tuấn dần trở nên ăn ý trong công việc. Cô là mẫu người kiệm lời, nhanh gọn, không thích ủy mị, nhưng lại cực kỳ nguyên tắc. Là một trung úy quân y được cử đến từ bang Virginia, Emily từng có mặt ở các vùng thảm họa thiên nhiên như Puerto Rico và Haiti. Với cô, Nam Sudan chỉ là một điểm dừng nữa trong chuỗi nhiệm vụ khắc nghiệt, cho đến khi cô cùng làm việc với chàng lính trẻ đến từ Việt Nam. Tuấn không cao lớn, không giỏi bắn súng, nhưng anh có thứ mà Emily đánh giá rất cao, sự quan sát và kiên nhẫn. Anh ghi nhớ tên từng nhân viên bản địa, học thuộc những câu Ả Rập phổ thông chỉ sau vài ngày, và khi được giao nhiệm vụ phối hợp với y tá Sudan để hướng dẫn quy trình khử khuẩn, anh làm chuẩn đến từng chi tiết. Một ngày giữa tháng 6, khi mặt trời ở Bentil đỏ như máu và cát bay rát mặt, Emily kéo Tuấn cùng đi hỗ trợ đoàn tiêm chủng lưu động. Đó là lần đầu tiên cả hai rời khỏi vùng an toàn và tiến sâu vào khu dân cư do phiến quân từng chiếm đóng. Đội chỉ có một xe quân sự, 3 nhân viên y tế, một tài xế người địa phương và 2 người mang súng trường. Tuấn vừa nói chuyện với một cậu bé địa phương thì nghe tiếng tách nhỏ vang lên như có ai đập que tre vào tường.
Chưa kịp phản ứng, anh đã bị Emily đẩy ngã xuống đất, kèm theo tiếng quát, "Get down!" Một phát bắn tỉa sượt qua tai anh, găm thẳng vào thân xe phía sau. Máu từ trán Tuấn chảy thành vệt vì bị chảy khi ngã đập vào đá. Emily không nói một lời quỳ sụp xuống cạnh anh, rút súng, mắt hướng về phía dãy nhà siêu vẹo đối diện. Chỉ vài phút sau, tiếng động cơ ầm lên, đoàn xe thiết giáp phản ứng nhanh của Liên Hiệp Quốc xuất hiện, kịp thời can thiệp. Kẻ bắn tỉa không rõ tung tích, nhưng tình huống đủ để nhóm tiêm chủng bị đình chỉ hoạt động ngay ngày hôm đó. Buổi tối hôm ấy, trong lán dã chiến, Tuấn ngồi im nghe. Emily quát qua bộ đàm vì hệ thống thông tin bị chập, khiến nhóm họ phải chờ viện binh quá lâu. Đến khi cô tắt máy, anh mới khẽ nói, "Cảm ơn, vì đã cứu tôi." Emily không quay đầu lại, chỉ đặt lên bàn một hộp băng cá nhân. "Anh nên đội mũ bảo hiểm cẩn thận hơn. Lần sau, tôi sẽ không ở gần nữa đâu." Nhưng sự thật là, từ sau lần đó, Emily bắt đầu nhìn Tuấn bằng ánh mắt khác. Cô thường tìm anh trong các buổi giao ban, thỉnh thoảng nhờ anh kiểm tra giúp thiết bị y tế, hay gửi những phần ăn còn thừa cho đội công binh của anh. Một lần, cô hỏi, tại sao người như anh, có học, có tiếng Anh, lại chọn vào lính? Tuấn nhún vai, mắt hướng ra phía hàng rào dây thép gai đang được lắp thêm đèn chiếu. Vì tôi muốn nói cho thế giới biết người Việt không chỉ là chiến tranh. Emily im lặng. Câu nói ấy, giản dị, khiến cô đêm đó mất ngủ. Một tuần sau, khi đang làm nhiệm vụ tại khu lọc nước, Tuấn bắt đầu thấy choáng và đau đầu. Anh nghĩ là do nắng nóng hoặc mất ngủ. Nhưng đến ngày thứ hai, cơ thể anh lả đi. Đội công binh đưa anh vào phòng nghỉ, nơi duy nhất có quạt chạy bằng điện năng lượng mặt trời. Khi tỉnh dậy, anh nhìn thấy một người phụ nữ đang lau mồ hôi trên trán mình. Anh cố gắng hé mắt. Emily. Cô gái ngẩng lên. Không phải Emily. Ánh mắt ấy sắc hơn, mái tóc dài hơn và giọng nói hoàn toàn khác. Anh nhầm người rồi. Đó là lần thứ hai Tuấn nhìn thấy Emma, em gái sinh đôi của Emily. Nhưng lần này, anh cảm thấy thứ gì đó chạy dọc sống lưng. Một điều gì đó rất khác. Như thể, sự nhầm lẫn kia là cố ý của số phận. Tuấn chống tay ngồi dậy, mồ hôi ướt đẫm lưng áo, hơi thở nặng nhọc, còn tim thì vẫn đập liên hồi không rõ vì cơn sốt hay vì ánh nhìn kia. Cô gái trước mặt anh, Emma vẫn ngồi yên, tay cầm một khăn lạnh khác, nhúng vào chậu nước bên cạnh. Cô mặc áo thun tối màu, quần túi hộp bạc màu bụi đất, và trên cổ là sợi dây chuyền có mặt hình giọt nước. Không giống Emily với đồng phục chỉn chu và gương mặt lạnh tanh trong các cuộc họp, Emma có gì đó sống động hơn. Mắt cô có chiều sâu như đã chứng kiến nhiều hơn những gì Tuấn từng tưởng. Tôi tưởng là chị cô, Tuấn cố nói, giọng khàn đục. Emma không đáp, chỉ khẽ nhíu mày rồi hỏi bằng tiếng Anh. Anh nghĩ tất cả các cặp sinh đôi đều giống hệt nhau sao? Tuấn lúng túng, bối rối gật đầu. Cô giống Emily thật đấy, nhưng giọng nói của cô, nó khác. Emma nhếch môi, không rõ là cười hay đang châm biếm. Chúng tôi là sinh đôi, nhưng không phải bạn sao? Emily đi cứu người bằng kim tiêm và thuốc men, còn tôi cứu bằng vẽ tranh và làm bánh quy cho trẻ con. Cô ấy phục vụ nhà nước, còn tôi chỉ phục vụ những điều khiến mình cảm thấy còn là con người. Câu trả lời khiến Tuấn sững lại một lúc. Không khí trở nên tĩnh lặng. Anh nghe tiếng máy phát điện phía xa, tiếng gió khô lùa qua bạt vải và tiếng trẻ con cười khanh khách bên khu vui chơi của trại tị nạn. Emma thay khăn mới không nhìn Tuấn, tiếp tục. Anh là người Việt Nam đầu tiên tôi gặp ở đây. Thật kỳ lạ, tôi từng đến Hội An một lần và vẫn còn giữ một bức tranh của một cụ già bán đèn lồng. Tôi thích Việt Nam, không xô bồ, không ồn ào như người ta vẫn nói về châu Á. Tuấn gật khẽ, tim vẫn chưa yên. Không chỉ vì sốt rét, mà bởi sự mơ hồ đang lớn dần trong đầu. Tại sao một cô gái mà anh mới chỉ gặp lần thứ hai lại khiến anh cảm thấy muốn ở lại căn phòng nhỏ ngột ngạt này lâu hơn? Khi Emma đứng dậy, Tuấn bất giác hỏi, cô làm việc cho tổ chức nào? Tôi tình nguyện cho Hội Chữ Thập Đỏ Quốc tế và một dự án giáo dục cộng đồng có tài trợ từ Canada. Cô đáp, rồi cúi nhìn anh. Tôi không mang súng, nhưng đôi khi tôi biết ai đang cần được cứu. Hôm nay là anh. Tuấn lặng người. Tối hôm đó, trong bữa cơm lính đơn sơ gồm gạo, mốc trộn cá mòi hộp, Tuấn ngồi giữa hai người phụ nữ giống nhau đến lạ. Emily ngồi bên trái, hỏi chuyện về tình hình lọc nước và có vẻ khó chịu khi biết Tuấn vừa mới sốt. Emma ngồi bên phải thản nhiên nhai cơm, vừa ăn vừa nghịch một cây viết chì nhỏ. Giữa hai chị em, Tuấn như thể một ranh giới mỏng manh. Một người kéo anh vào vòng tròn trách nhiệm, nguyên tắc, lý trí.
Người còn lại cứ thản nhiên khơi gợi những thứ nằm ngoài chuẩn mực, cái nhìn mềm, tiếng cười thoáng buông và cảm giác thoải mái mà Tuấn không nghĩ sẽ tìm được giữa Ben Tiêu cằn cỗi này. Đêm ấy, khi nằm trên giường gỗ ghép trong lán lính, Tuấn không ngủ được. Anh nghĩ về ánh mắt Emma, ánh mắt ấy khác với Emily. Không có sự kỷ luật, không có mệnh lệnh, chỉ có một câu hỏi thầm lặng: anh là ai? Nếu không còn quân phục, nếu không còn bổn phận và ngôn từ được lập trình để phiên dịch. Tuấn không trả lời được, nhưng từ lúc đó, lần đầu tiên anh cảm thấy sợ chính cảm xúc của mình. Từ sau lần sốt rét và được Emma chăm sóc, Tuấn bắt đầu thấy mình xuất hiện trong hai thế giới cùng lúc. Ban ngày, anh làm việc với Emily trong bệnh viện dã chiến, nghiêm túc, kỷ luật, lúc nào cũng có một clipboard trên tay và mắt quan sát mọi thứ như một người chỉ huy thực thụ. Ban tối, anh tham gia vào các buổi giao lưu văn hóa với dân địa phương, nơi Emma phụ trách chương trình kể chuyện qua tranh và múa. Chính tại đó, Emma đề nghị Tuấn giới thiệu một tiết mục văn hóa Việt Nam và anh chọn múa tre và dạy tiếng Việt cơ bản cho trẻ em Sudan. Lúc đầu, anh hơi e ngại, nhưng khi những đứa trẻ cười vang vì những từ như xin chào, bún bò, con mèo, Tuấn cũng cười theo, một nụ cười mà lâu lắm rồi, anh mới thấy mình thật sự sống. Emma đứng ngoài quan sát, khẽ vẽ lại dáng anh đang nghiêng mình dạy múa tre bằng bút chì than trên giấy báo cũ. Cô không nói gì, nhưng hôm đó, cô để lại bức vẽ trước cửa lán của Tuấn, kèm một mẩu giấy nhỏ. Anh cười như thể chưa từng bị dằn vặt bởi bất kỳ quân phục nào. Tuấn giữ bức tranh ấy trong ba lô, không để ai biết. Emily ngược lại, vẫn luôn là người giữ anh lại trong vùng an toàn, công việc, trách nhiệm và những giá trị mà Tuấn luôn tôn trọng. Có lần, khi cả hai cùng hỗ trợ ca mổ đẻ khẩn cấp, Emily phải khâu vết rách trong điều kiện thiếu ánh sáng. Tuấn là người duy nhất giúp cô chiếu đèn pin, đồng thời phiên dịch nhanh lời chỉ dẫn từ bác sĩ phẫu thuật người Pháp. Khi em bé cất tiếng khóc, Emily thở phào, tháo khẩu trang rồi nhìn Tuấn. Lần đầu tiên, anh thấy mắt cô long lanh nước, không phải vì yếu đuối, mà vì khoảnh khắc là mẹ của một đứa trẻ không phải con mình, nhưng sinh ra từ tay mình. Tối đó, Emily đến lán của anh, đặt xuống 2 lon coca và nói bằng tiếng Việt lơ lớ: "Cảm ơn, đồng chí." Tuấn cười, mở lon, rồi cả hai ngồi dưới ánh đèn vàng leo lét, im lặng nghe tiếng dế kêu giữa đất trời Ben Tiêu hoang dại. Thời gian trôi qua như thế, ngày với Emily, đêm với Emma. Tuấn biết mình đang đứng giữa một điều nguy hiểm, nhưng anh không lùi lại được. Mỗi người phụ nữ mang đến cho anh một mảnh đời mà anh chưa từng chạm tới. Một là niềm tin nơi kỷ luật, một là sự sống nơi bản năng. Mỗi lần gặp Emma, anh thấy như đang được sống thật, cởi bỏ quân hàm, trách nhiệm và cả quá khứ mà anh mang theo từ Việt Nam. Nhưng mỗi lần làm việc với Emily, anh lại thấy mình vững chãi, được công nhận, có mục tiêu rõ ràng. Đêm đó, trời đổ mưa lớn. Ben Tiêu hiếm khi mưa, nhưng khi mưa thì như chút, nước đỏ bùn ngập lên đến mắt cá. Tuấn đang trên đường từ bệnh viện về thì gặp Emma vội vã chạy về phía khu trại tị nạn. Một người mẹ vừa báo có một bé gái bị bỏ rơi trong căn lều bị ngập, mà không ai dám vào vì sợ lở điện và sập tường tạm. Không kịp gọi ai, cả hai lao vào bóng tối. Tuấn chui vào lều trước, dùng đèn pin soi từng góc ẩm mốc. Đứa bé nằm co ro trong mảnh chăn ướt, cơ thể gầy trơ xương, hai mắt nhắm nghiền, môi tái tím. Emma đi sau lấy khăn khô, áo mưa và một ống hút miệng, quấn lấy đứa nhỏ. Cả hai không nói một lời, chỉ làm. Khi bé gái được đưa ra ngoài an toàn, đặt lên tấm nệm y tế dã chiến, tiếng khóc yếu ớt vang lên. Tuấn lặng người, nước mưa hòa vào nước mắt từ lúc nào không hay. Họ không về lán ngay, mà đứng trú dưới mái hiên tôn nhỏ bên kho hậu cần. Tuấn cởi áo khoác ngoài, đưa cho Emma trùm. Cô quay sang nhìn anh, mắt chưa từng mềm như vậy. Không còn nét sắc sảo mỉa mai, không còn vẻ bất cần. "Anh có sợ không?" Emma hỏi. Tuấn không đáp ngay. Một lúc sau, anh khẽ nói: "Sợ chứ, nhưng nếu không làm, chắc cả đời anh sẽ bị ám ảnh vì đã bỏ mặc một đứa trẻ." Emma gật, rồi chợt nhìn sâu vào mắt anh. Anh giống Emily ở điểm đó, nhưng anh sống khác, tự do hơn. Tuấn ngẩn người, và khoảnh khắc đó, Emma đặt tay lên ngực anh. "Anh nghe không? Tim anh đập rất to." Rồi Emma khẽ nhón chân, mái tóc ướt dính lên cổ anh, với nụ hôn cuồng nhiệt. Tuấn nhắm mắt, trong tiếng mưa xối xả, anh thì thầm: "Anh xin lỗi." Không ai nói gì nữa. Mưa vẫn rơi nặng hạt, ràn rạt như kéo dài một bản nhạc không lời. Dưới mái hiên tôn lạnh,
Gió lùa qua tấm bạt rách khiến cả hai run lên, không rõ vì rét hay vì nhịp tim dồn dập trong ngực. Emma nhìn Tuấn không trách móc, không do dự. Cô chỉ khẽ nói, nếu hôm nay là một sai lầm, thì ít ra hãy để nó thật lòng. Tuấn lặng người, bàn tay anh chạm lên vai cô, run nhẹ, rồi chậm rãi, anh cởi chiếc áo khoác quân dụng đã sũng nước, trùm lên vai Emma. Nhưng cô lại từ tốn gỡ nó ra, đôi mắt không rời anh. Tay Emma lần xuống vạt váy ướt, cởi từng nút áo sơ mi dài đến đầu gối mà cô vẫn mặc từ khi lao ra khỏi nhà. Mỗi động tác đều chậm, dứt khoát, không vội vàng, không sợ hãi. Tuấn nuốt khan, mắt anh lấp lánh giữa màn mưa, hơi thở nặng dần. Anh tiến một bước, hai tay ôm lấy bờ vai gầy đã lạnh, áp trán vào trán cô, không kìm được tiếng thì thầm. Anh không xứng. Emma khẽ lắc đầu. Không ai đủ xứng khi yêu sai người, nhưng đôi khi, sai lầm là cách trái tim tìm đúng chỗ. Trong tiếng mưa trút xuống như xóa hết mọi ranh giới, họ bước vào nhau, không biện minh, chỉ có tiếng thở hòa cùng nhịp đập nóng bỏng và sự dịu dàng lặng lẽ như một lần vỡ òa sau bao tháng cô đơn. Giây phút ấy, và họ đã đi quá giới hạn, không phải bằng tội lỗi, mà bằng một tình cảm bị dồn nén đến tận cùng, giờ mới được gọi tên. Sáng hôm sau, mặt trời ben tiêu ló lên như chưa từng có cơn mưa nào xảy ra. Bùn đất loang lổ, mùi ẩm mốc, âm thanh của trẻ con lại vang lên nơi trại tị nạn. Mọi thứ tưởng chừng bình thường, nhưng không ai hay biết, trong lòng Tuấn đang có một cơn địa chấn âm thầm. Anh không tìm gặp Emma, cô cũng không nhắn tin, không gọi. Chỉ có một dấu vết duy nhất còn sót lại là chiếc khăn mỏng ướt sũng mà Tuấn vẫn cuộn lại, giấu trong ba lô. Cả buổi sáng, anh làm việc như cái máy, dịch báo cáo lương thực, chỉnh sửa bản đồ khu tiếp tế, đi cùng Emily kiểm tra kho thuốc. Emily vẫn bình thản, như thể mọi thứ không hề thay đổi. Cho đến khi buổi chiều kết thúc, khi mọi người chuẩn bị ăn cơm tối, cô bất ngờ gọi anh ra phía sau lán. Đó là một khoảng đất trống, có vài bụi cây thấp và một cây dầu nhỏ đang trổ lá xanh non. Ánh nắng cuối ngày chiếu xiên, phủ một lớp vàng nhàn nhạt lên khuôn mặt cô, khiến Tuấn bối rối một cách khó hiểu. Tôi muốn nói chuyện riêng, Emily bắt đầu. Tuấn gật, hai tay vô thức siết lại sau lưng. Emily im lặng một lúc rồi cất lời, giọng chậm rãi. Tôi không giỏi thể hiện cảm xúc, và tôi cũng không muốn rườm rà. Nhưng hôm qua, khi nhìn anh ôm đứa bé đó, tôi biết rõ hơn bao giờ hết. Cô ngẩng nhìn anh thẳng, rõ, không né tránh. Tôi thích anh, và tôi nghĩ, tôi yêu anh. Tim Tuấn đập dồn, cổ họng nghẹn lại. Anh không ngạc nhiên, nhưng điều khiến anh không thở nổi chính là sự chân thành trong ánh mắt cô. Không giận dữ, không đòi hỏi, không nước mắt. Chỉ là một lời tỏ tình thật thà của một người phụ nữ lý trí đã học cách gạt bỏ sợ hãi. Tôi biết đây không phải nơi lý tưởng để yêu, nhưng nếu sau này, khi chúng ta kết thúc nhiệm kỳ, nếu anh có ý định sang Mỹ học, tôi có thể giới thiệu cho anh vài học bổng. Tuấn cúi đầu. Một phần anh muốn ôm lấy cô mà nói anh cũng vậy, nhưng đôi mắt kia trong trẻo và thẳng thắn, khiến anh không thể thốt lên lời dối trá. Tuấn không nói anh yêu em, cũng không nói xin lỗi. Chỉ lặng lẽ nắm tay cô, một cái nắm tay đủ chặt để Emily hiểu, anh không từ chối. Tối hôm đó, Emily mang 2 lon coca đến lán Tuấn như thường lệ. Mưa nhỏ lất phất bên ngoài, không đủ ướt mái hiên, nhưng đủ khiến người thấy lạnh. Đêm nay, đừng để em về một mình, Emily nói. Câu nói rất khẽ, nhưng Tuấn nghe rõ từng nhịp. Anh không trả lời, chỉ là không đóng cửa khi cô bước vào. Bóng đèn dầu mờ, 2 lon coca để nguyên chưa mở, và trong không gian nhỏ hẹp, hai người lớn đã không cưỡng nổi một lần yếu lòng mà đi quá giới hạn. Không ai nói đó là yêu, nhưng trong khoảnh khắc ngắn ngủi ấy, cô là người duy nhất mà Tuấn muốn bù đắp, như một cách chuộc lỗi với tất cả. Đêm hôm đó, Tuấn mất ngủ. Anh xoay bên này, chờ bên kia, rồi lặng lẽ mở đèn pin, lấy trong ba lô ra chiếc khăn cũ của Emma. Mùi vải vẫn còn đó, mùi nước mưa, mùi gỗ mục, và đâu đó là mùi của một người phụ nữ từng đặt tay lên ngực anh và thì thầm, anh nghe không? Tim anh đập rất to. Tuấn vò đầu. Anh chưa từng nghĩ mình là người trăng hoa. Ngược lại, anh luôn tin vào tình yêu nghiêm túc, một vợ một chồng, một lời hứa là mãi mãi. Nhưng giờ đây, chính anh, người lính từng tuyên thệ trước quốc kỳ, lại là kẻ đang mắc kẹt giữa hai người phụ nữ. Một người mang đến cho anh ước mơ định cư, học tập, tương lai rõ ràng.
một người mang đến cho anh cảm xúc sống thật, không cần đóng vai gì cả. Và cả hai đều đang dành tình cảm cho anh, một cách trong sáng, không tính toán, không hẹn trước. Sáng hôm sau, trong buổi họp giao ban, Emily chủ động ngồi cạnh Tuấn. Tay cô chạm nhẹ vào tay anh như một dấu hiệu gắn kết. Những người lính Việt Nam khác nhìn nhau, vài người nháy mắt, vài người cười mỉm. Emma không có mặt. Khi kết thúc buổi họp, Tuấn hỏi người bạn Susan phụ trách lịch trình. Cô Emma đâu? Người bạn trả lời tỉnh bơ. Cô ấy xin nghỉ một hôm, nói là cần ở một mình. Tuấn không biết nên thở phào hay thấy lo. Anh muốn chạy đi tìm cô, nhưng lại bị giữ lại để hỗ trợ đoàn kiểm tra lương thực quốc tế. Suốt cả ngày hôm đó, tâm trí anh lơ lửng, mắt nhìn màn hình máy tính nhưng đầu thì ở tận đâu. Tối về lán, trong một thoáng mơ hồ, Tuấn ngồi viết nhật ký, một thói quen từ thời đại học. Ngày hôm nay, Emily nói cô ấy yêu mình, và mình đã không thể từ chối. Không phải vì yêu, mà vì không muốn làm tổn thương cô ấy. Nhưng điều đáng sợ nhất là mình đã từng không ngăn được bản thân khi Emma đặt tay lên ngực mình trong cơn mưa. Mình đã không ngăn lại, và điều đó sẽ không thể rút lại được nữa. Và ngày kết thúc nhiệm kỳ công tác tại Bentil, hôm đó trời không mưa nhưng gió lồng lộng kéo qua những mái lều vải như gào thét điều gì đó không thể gọi tên. Tuấn xếp gọn quân phục, giấy tờ và những kỷ vật nhỏ vào chiếc ba lô đã sờn quai. Bên trong, anh vẫn giữ tấm khăn của Emma, tấm ảnh y tế ghi lại ca mổ đẻ thành công cùng Emily, và cả mẩu giấy nhớ có hình trái tim vẽ nguệch ngoạc bằng bút mực tím do một đứa trẻ bản địa tặng anh. Emily là người đưa anh ra sân bay dã chiến của Liên Hiệp Quốc. Cô vẫn mặc quân phục, nhưng gài thêm một chiếc huy hiệu hình cỏ 4 lá nơi ngực trái. Tuấn liếc qua, định hỏi thì cô đã nói trước. Mang nó đi như mang theo một phần của Bentil và một phần của em. Anh nhìn cô, định mở lời nhưng không biết phải nói điều gì. Im lặng kéo dài cho đến khi loa gọi tên hành khách lên máy bay. Khi Tuấn đặt tay lên quai ba lô, Emily tiến sát lại, mắt không chớp. Nếu em có điều gì đó bất ngờ, anh sẽ quay lại chứ? Câu hỏi ấy như một hòn đá ném xuống mặt hồ tâm trí vốn đang cố gắng giữ yên của Tuấn. Anh gật, rất nhẹ, như gió cũng đủ lay. Nếu có, anh sẽ quay lại. Anh không biết lúc đó mình đang hứa điều gì, cũng chẳng biết mình đang tự ràng buộc điều gì. Chỉ biết ánh mắt cô, một người phụ nữ từng dũng cảm giữ mạng sống cho một sinh linh, đang nhìn anh như thể chỉ còn một câu trả lời đó để yên lòng. Tuấn trở về Việt Nam giữa cái nóng tháng 7 như thiêu đốt. Quê anh, Đức Thọ, Nghệ An, vẫn thế, giếng nước, hàng cau, con đường đất sỏi và căn nhà ngói đã bạc màu thời gian. Bố anh, ông Nguyễn Đình Vinh, đón con trai bằng một cái gật đầu, không ôm, không khóc, chỉ dúi vào tay một chén nước chè nóng, khẽ hỏi: "Còn nguyên người là tốt rồi, ở đó khổ không?" Tuấn cười nhạt, đáp: "Khổ, nhưng học được nhiều lắm." Ông Vinh không hỏi thêm. Người lính già đã đi qua những năm tháng chiến tranh, hiểu rằng có những điều con trai không thể kể, và cũng không cần phải kể. Chỉ đến đêm hôm đó, sau bữa cơm gia đình, ông mới châm điếu thuốc lào, ngồi lên chiếc ghế gỗ cũ kê ngoài hiên, thở dài. Tao sống sót ở biên giới Campuchia, từng chôn xác đồng đội bằng tay không, nhưng tao chưa từng thấy ai sống sót khỏi ánh mắt hai người đàn bà. Tuấn ngẩng lên, chưa hiểu ý cha, nhưng rồi tất cả ùa đến. 2 tháng sau ngày trở về, điện thoại anh rung liên tục trong một buổi trưa oi ả. Tin nhắn từ Emily: "Em mới phát hiện mình có thai. Anh ổn chứ? Đừng lo, em sẽ giữ lại. Chỉ cần biết là em nói thật." Tin nhắn chưa kịp đọc kỹ thì một dòng khác đến, từ Emma: "Không biết nên nói sao, nhưng em cũng đang mang thai. Em không chắc muốn gì, chỉ biết đứa bé là một phần của em và của anh." Tuấn như bị giật điện, tay anh buông rơi chiếc điện thoại xuống nền gạch. Cả căn nhà chợt như chao đảo, như trời Nghệ An chuyển dông trong chớp mắt. Anh bước ra sân, ngồi xuống bậc thềm, mồ hôi ướt lưng mà vẫn thấy lạnh. Hai người phụ nữ, cùng một huyết thống, cùng một người đàn ông, cùng một đứa trẻ đang lớn dần trong bụng. Nếu một người là sai, thì người còn lại có đúng không? Và nếu cả hai đều đúng, thì chính anh là sai. Ông Vinh từ trong nhà đi ra, không hỏi gì thêm, chỉ ngồi cạnh con trai một lúc, rồi từ tốn nói: "Thằng đàn ông sợ trách nhiệm thì đừng gọi là đàn ông, nhưng nếu trách nhiệm mù quáng thì chẳng khác gì tự chặt chân mình." Tuấn thở dài: "Còn không biết phải bắt đầu từ đâu." Ông Vinh dụi tắt điếu thuốc,
giọng khàn khàn. Bắt đầu từ việc không được bỏ chạy. Đêm hôm đó, Tuấn không ngủ. Anh mở lại từng tin nhắn, viết một đoạn trả lời, rồi xóa. Viết lại, rồi xóa. Cuối cùng, anh chỉ nhắn cho cả hai cùng một dòng. Cho anh thêm chút thời gian, anh sẽ quay lại. Tuấn đến Mỹ vào cuối mùa xuân, sau đúng 5 tháng kể từ ngày nhận tin cả Emily và Emma cùng mang thai. Chiếc máy bay đáp xuống sân bay quốc tế Dulles, Virginia trong buổi chiều nắng nhẹ, nhưng lòng anh không hề nhẹ. Vài hành khách xung quanh nhìn anh, một người đàn ông châu Á với gương mặt phờ phạc, đôi mắt đỏ ngầu vì lệch múi giờ và những đêm mất ngủ vì lo nghĩ. Emily là người ra đón. Cô mặc váy bầu, áo khoác mỏng, gương mặt có phần xanh xao nhưng ánh mắt vẫn sáng lên khi thấy anh. Cô bước nhanh, vòng tay ôm anh không chờ đợi. Tuấn khựng lại nửa giây, rồi cũng siết nhẹ. Nhưng trong khoảnh khắc ấy, anh cảm thấy không trọn vẹn. Vì người anh mong gặp đầu tiên lại không phải Emily. Emily đưa Tuấn về sống tạm trong căn hộ tầng trệt gần khu ngoại ô Arlington, nơi cô ở cùng mẹ. Căn nhà yên tĩnh, gọn gàng, với đầy đủ mọi thứ cần thiết cho một gia đình nhỏ sắp có em bé. Suốt buổi chiều hôm đó, Emily vui vẻ nói về kế hoạch sinh con bệnh viện, bác sĩ sản khoa, thậm chí cả tên cho đứa bé. Tuấn lắng nghe nhưng không thể nào tập trung được. Câu hỏi duy nhất quanh quẩn trong đầu anh là Emma đang ở đâu? Anh không phải đợi lâu. Tối hôm sau, khi đang đứng dưới hiên sau nhà uống chút trà nóng, Emma xuất hiện. Cô mặc áo len dài phủ bụng, tóc xõa, vẻ mệt mỏi hiện rõ trên gương mặt. Ánh mắt cô gặp anh, rồi lướt qua như thể anh không có ở đó. Emily chạy ra từ nhà bếp, gọi: Emma, vào đi, đừng đứng ngoài lạnh vậy. Emma khựng lại. Tuấn chưa kịp nói lời nào thì cô đã quay sang, giọng lạnh tanh: Tôi chỉ tới lấy sổ khám thai mẹ giữ dùm, không muốn gây ồn ào đâu. Emily bối rối: Anh ấy vừa tới, có lẽ chúng ta nên nói chuyện. Emma nheo mắt: Chuyện gì? Chuyện một người đàn ông về nước 5 tháng không một dòng hồi âm, để lại hai chị em cùng bụng to chờ đợi mà không biết ai được công nhận. Tuấn cứng họng. Emily luống cuống: Emma, không phải như vậy, anh ấy cần thời gian. Emma cắt ngang: Chị biết ai mang thai trước không? Emily lặng người. Emma rút ra một tờ giấy, ném nhẹ lên bàn đá cạnh sân. Sổ khám thai của cô, ngày siêu âm đầu tiên là trước Emily gần 3 tuần. Chị tưởng mình sẽ cưới anh ấy, đúng không? Nhưng xin lỗi, đứa bé trong bụng chị chưa chắc là đầu tiên. Không khí như đông cứng. Emily tái mặt lùi lại, miệng lắp bắp: Em biết rõ anh ấy cũng yêu chị, nhưng chị là người anh ấy hứa sẽ quay lại. Emma nhìn Tuấn lúc này đang cúi đầu, im lặng như tội nhân. Và anh ấy hứa gì với tôi, chị có biết không? Rằng anh sẽ không lẩn trốn. Nhưng suốt 5 tháng, anh đã biến mất khỏi cuộc đời tôi, để chị mặc định rằng mình là người duy nhất. Cú sốc vỡ tung khi mẹ của hai cô gái, bà Morgan, từ trong nhà bước ra, khuôn mặt hoảng loạn. Bà không nói lời nào, chỉ nhìn từ người này sang người khác, rồi bất chợt ngồi phệt xuống bậc cửa, tay ôm đầu. Trời ơi, hai con tôi, cùng lúc, với một người. Emily chạy đến đỡ mẹ nhưng bà gạt tay ra, miệng thì thầm như mê sảng. Người ta sẽ nói gì? Gia đình tôi sẽ bị nhạo báng. Con gái tôi, hai đứa đều mang thai với một người đàn ông ngoại quốc. Emma gọi cấp cứu. Bà Morgan được đưa vào viện trong đêm vì lên huyết áp và có dấu hiệu rối loạn tâm thần cấp tính do cú sốc. Sáng hôm sau, mạng xã hội bắt đầu rộ lên một bài đăng ẩn danh. Gã lính châu Á làm hai chị em sinh đôi người Mỹ mang thai, đang sống giữa hai bụng bầu ở Arlington. Bài viết đi kèm với một tấm hình cắt từ camera siêu thị, nơi Tuấn đi cùng Emily mua sữa cho bà bầu, và một ảnh khác mở hơn, ghi lại cảnh Emma rời khỏi nhà trong đêm. Những bình luận bên dưới tràn đầy chế nhạo, phân biệt. Chuyện phim Hàn à? Hay là anh ta định xây dựng đế chế 3 người? Con gái Mỹ bây giờ sao dễ dãi vậy? Còn đàn ông châu Á thì đúng là biết tận dụng thời cơ. Tuấn không ra khỏi nhà 3 ngày. Emily khóa toàn bộ tài khoản mạng xã hội. Emma cắt liên lạc hoàn toàn. Ngày thứ tư kể từ lúc tin tức lan truyền, Tuấn vẫn chưa dám bước chân ra khỏi căn hộ. Điện thoại rung liên tục từ đồng đội cũ, bạn bè ở Việt Nam, thậm chí cả những người anh không biết gửi email xin chia sẻ góc khuất tình tay ba với hai chị em sinh đôi Mỹ. Có người ngỏ ý mời lên talk show, có người đề nghị trả tiền để mua lại câu chuyện độc quyền. Tuấn tắt hết tất cả, gỡ sim điện thoại và ngồi lì trong phòng khách,
mắt nhìn chằm chằm vào cây đàn guitar cũ Emily từng để lại. Buổi chiều hôm ấy, cha của Emily và Emma, ông James Morgan, từ bang Maryland lái xe đến. Ông là một cựu binh từng đóng ở Hàn Quốc trong thập niên 90, ánh mắt nghiêm khắc, mái tóc bạc sát ra đầu và giọng nói trầm như sấm. Vừa bước vào, ông không nói chào, cũng không nhìn Tuấn. Mày là ai trong mắt mày, khi dám làm nhục cả hai đứa con gái tao cùng lúc? Tuấn đứng lên, im lặng. Ông Morgan tiến đến gần, chỉ tay vào mặt anh. Người Việt Nam các anh có biết danh dự là gì không? Hay với anh, chỉ cần gieo giống khắp nơi là xong. Emily hoảng hốt can ngăn, nhưng ông không chịu dừng. Tôi từng là lính, nên tôi hiểu. Ở chiến trường, con người ta có thể phạm sai lầm. Nhưng đây là đời thường. Đây là con gái tôi, mà anh khiến nó bị lôi lên mạng như một trò đùa quốc tế. Tuấn cúi đầu, giọng anh nhỏ, nhưng chắc. Tôi không phủ nhận lỗi, nhưng tôi không chạy trốn. Tôi ở lại, vì tôi sẽ chịu trách nhiệm đến cùng. Ông Morgan cười nhạt. Trách nhiệm? Với đứa nào? Hay anh muốn sống giữa hai người vợ như thời Trung Cổ ở châu Á? Không ai đáp. Mọi thứ vỡ tan trong tiếng thở dồn dập của Emily, trong ánh mắt ngồi im lặng của Emma, người vừa bước vào từ cửa sau nhưng không ai để ý. Đêm đó, Tuấn ngồi lại một mình. Emma ngồi cách đó 3 mét, nhưng như cách 3 đại dương. Emily ở trên lầu cửa đóng, không khóc, không nói. Anh mở máy tính, gõ từng dòng rồi lại xóa. Anh không viết thư tình. Anh viết một bản cam kết đơn giản, 3 điều. Tôi sẽ không kết hôn với ai nếu điều đó khiến người còn lại tổn thương sâu sắc hơn. Tôi sẽ ở lại Mỹ, kiếm việc làm ổn định và chia thời gian chăm sóc cả hai đứa trẻ, không thiên vị. Tôi sẽ im lặng trước dư luận, không khai ai trước, vì tất cả đều là lỗi của tôi. Sáng hôm sau, anh để lại bản cam kết trên bàn ăn. Emily là người đọc trước. Cô nhìn anh, mím môi, rồi lặng lẽ gật đầu. Em muốn kết hôn, nhưng em không cần một đám cưới giả tạo. Nếu như đây là cách duy nhất để chúng ta giữ được bình yên cho lũ trẻ, thì em chấp nhận. Emma đọc sau. Cô gập giấy lại, ngẩng đầu nói. Em chưa từng nghĩ sẽ lấy anh. Em chỉ cần anh không biến mất và giữ đúng lời hứa năm đó, anh sẽ không lẩn trốn. Tuấn rời khỏi nhà ngày hôm sau. Anh chuyển đến một căn hộ nhỏ gần khu cộng đồng người Việt ở Falls Church, xin làm việc bán thời gian trong một cửa hàng thực phẩm châu Á, đồng thời theo học chương trình ngắn hạn về thương mại quốc tế, một ước mơ từng bỏ dở. Mỗi tuần, anh chia đôi thời gian đến thăm hai người phụ nữ, không trong vai người yêu, không là chồng, chỉ là người cha tương lai. Thời gian trôi qua, bụng của cả Emily và Emma đều lớn dần. Hai chị em tuy không còn thân mật như xưa, nhưng cũng dần chấp nhận thực tế, họ đang cùng nuôi hy vọng, dù khập khiễng, về một mái ấm lạ kỳ không giống ai. Và Tuấn, giữa ánh nhìn hoài nghi, ánh đèn máy quay rình rập từ truyền thông và cả những bài báo mạng vô danh, vẫn chọn ở lại. Không cưới, không rút lui, chỉ ở lại, âm thầm và chịu trách nhiệm. Tháng cuối cùng của thai kỳ trôi qua trong im lặng gượng gạo. Emily vẫn đi khám định kỳ, Emma ở riêng với bạn thân trong khu nhà dành cho mẹ đơn thân. Tuấn, như một con thoi, chạy qua chạy lại giữa hai điểm đến, mỗi nơi đều vài tiếng, đưa đi khám, mua đồ sơ sinh, tập thở đẻ, học thay tã, như một người cha mẫu mực nhưng lại chẳng phải chồng của ai. Rồi tai họa ập đến không báo trước. Emma bị đau bụng dữ dội vào rạng sáng một ngày đầu tháng 8, khi đang ngồi dậy uống nước. Cô ôm bụng ngã vật ra sàn, cố với lấy điện thoại gọi cho người bạn cùng nhà, rồi bất tỉnh. Khi Tuấn đến bệnh viện, Emma đã được chuyển thẳng vào phòng cấp cứu. Các bác sĩ nói ngắn gọn, dấu hiệu sinh non, cổ tử cung mở bất thường, có nguy cơ suy thai, phải phẫu thuật gấp. Tuấn bàng hoàng, tay lạnh ngắt. Anh chỉ kịp ký giấy đồng ý với tư cách người thân duy nhất, rồi bị mời ra ngoài chờ. Emily là người đến ngay sau đó. Cô nghe tin từ một y tá quen và lập tức có mặt chỉ sau 30 phút. Cả hai ngồi ở hành lang dài trắng toát, nơi tiếng bước chân dội vào từng cơn như trống trận. Tuấn ngồi gục đầu, hai tay đan vào nhau đến mức gân xanh nổi lên. Emily không nói gì, chỉ đặt một lon nước lọc vào tay anh. 1 giờ, rồi 2 giờ, rồi 3 giờ trôi qua. Không ai vào, không ai ra. Tuấn bắt đầu lẩm nhẩm gì đó bằng tiếng Việt. Emily hiểu, nhưng không ngắt lời. Anh đang cầu nguyện. Emma qua được ca mổ. Đứa bé, một bé trai nặng 2,2 kg thở yếu, phải chuyển sang phòng chăm sóc đặc biệt sơ sinh. Emma tỉnh lại sau gần 12 tiếng,
nhưng chưa thể nói chuyện. Tuấn ở lại bệnh viện, túc trực như thể đó là nghĩa vụ duy nhất còn sót lại của đời mình. Anh không về nhà, không ăn, không ngủ, chỉ ngồi ở hành lang, chờ từng kết quả báo lại từ bác sĩ. Emily dù không cần, cũng ở lại, mang theo chăn mỏng, sữa và cả thuốc nhỏ mắt cho anh. Đêm thứ 3, trong căn phòng chờ bé xíu nơi người thân thay phiên trực, Tuấn nằm co ro trên ghế gấp. Emily đưa anh một ly cà phê nguội ngắt rồi ngồi xuống bên cạnh, không nói gì. Một lúc sau, cô thở ra rất khẽ. Có một chuyện em chưa từng nói với anh. Tuấn mở mắt, nhìn cô. Emily ngước mắt nhìn trần nhà, như thể không dám nhìn vào đôi mắt người trước mặt. Em đã biết về chuyện của anh và Emma, trước cả khi anh rời khỏi Sudan. Không gian im phăng phắc, chỉ có tiếng máy điều hòa rì rì và đèn hành lang nhấp nháy vì lỏng dây. Tuấn ngồi bật dậy như bị ai giật ngược. Em biết, từ khi nào? Emily siết chặt tay. Từ sau đêm mưa. Ngày hôm sau, em nhìn thấy ánh mắt anh nhìn em, ánh mắt của một người có lỗi. Và em biết. Rồi vài ngày sau, em thấy vết son đỏ trên khăn tay anh giặt phơi. Không phải của em chắc chắn. Tuấn chết lặng. Emily không khóc, nhưng giọng cô vỡ. Em không giành anh từ em gái em chỉ không muốn mất anh. Một lần nữa. Tuấn nhìn cô, mắt chân chân. Emily hít sâu. Lần đầu tiên em yêu một người mà em tin tưởng đến thế. Em biết mình sai khi giữ anh lại. Em biết anh đã từng muốn thú nhận. Nhưng em ích kỷ. Vì nếu em để anh rời đi, em sẽ mất tất cả. Tuấn úp mặt vào hai bàn tay. Mọi thứ sụp đổ. Không phải vì Emily biết, mà vì anh chưa từng dám đối mặt với hậu quả. Anh tưởng mình cố gắng làm điều đúng, chia thời gian, chăm sóc công bằng, im lặng để không ai tổn thương thêm. Nhưng sự im lặng đó lại là con dao hai lưỡi. Sáng hôm sau, Tuấn không đến bệnh viện. Anh về nhà, sắp xếp đồ đạc đơn giản, chỉ một ba lô nhỏ, vài quyển sách tiếng Việt cho trẻ em, một chiếc đàn guitar cũ và bức vẽ ngày nào Emma vẽ anh trong buổi dạy múa tre. Anh viết 2 lá thư tay, một cho Emily, một cho Emma. Lá thư gửi Emily. Anh không xứng đáng với lòng vị tha của em. Em mạnh mẽ hơn tất cả những gì anh có thể hình dung. Nhưng chính vì thế, anh không thể tiếp tục ở lại và trở thành cái bóng trong đời em. Anh xin lỗi vì đã để em đơn độc chống chọi với sự thật mà lẽ ra anh phải là người đầu tiên đối diện. Lá thư gửi Emma. Có thể em không tha thứ. Anh không đòi hỏi. Anh chỉ mong em và con được bình an. Nếu có thể, sau này khi con lớn, hãy nói với nó rằng bố nó đã từng hèn nhát. Nhưng sau cùng, bố nó đã dám rời đi để không làm đau thêm ai nữa. Tuấn rời khỏi thành phố sáng sớm hôm đó. Không nhắn tin, không gọi điện. Chuyến xe khách từ Virginia rời bến khi nắng vừa lên, bầu trời trong veo như chưa từng có bão tố nào. 2 năm sau, mùa đông ở bang Virginia năm ấy đến sớm. Những cơn gió lạnh thổi lắt lay những cành cây khô khốc trên con đường ngoại ô dẫn vào khu cộng đồng người Việt ở Falls Church. Giữa phố xá lặng lẽ, một cửa hàng nhỏ mang cái tên giản dị góc quê vẫn đều đặn mở cửa từ 6 giờ sáng, bán bánh mì, cà phê sữa đá và những phần sôi nóng hổi cho người lao động. Người chủ quán là một phụ nữ trẻ người Mỹ gốc Á, dáng gầy, ánh mắt trầm tĩnh, mái tóc dài thường cột cao, luôn đeo tạp dề thêu hình bông sen. Tên cô là Emma Morgan. Cậu con trai của cô, bé Sam, đã gần 2 tuổi, lanh lợi, tóc xoăn, da ngăm và đôi mắt nâu đậm, quá giống người đàn ông đã từng biến mất. Emily sống cách đó không xa. Cô cũng có con trai, bé David, sinh sau Sam 20 ngày. Hai đứa trẻ thường chơi cùng nhau vào cuối tuần, dưới sự dàn xếp âm thầm của hai người mẹ, những người đã học cách tồn tại bên nhau mà không cần gọi tên mối quan hệ phức tạp đã từng xé nát trái tim họ. Một buổi chiều thứ 6, khi Emma đang dọn quầy, một lá thư không đề tên được đưa vào qua khe cửa. Lá thư ngắn gọn, viết bằng tiếng Việt, trên giấy màu vàng đã sờn góc. Nếu em vẫn giữ bức tranh năm ấy, và nếu hai đứa trẻ còn nhớ tiếng bố, thì hãy để chúng đến công viên gần bến tàu điện cũ vào chiều Chủ nhật, lúc 4 giờ. Anh sẽ ở đó, nếu em còn muốn để chúng biết anh là ai. Emma lặng người, tay cô run lên, nhưng không vì lạnh. Chủ nhật, 4 giờ chiều. Công viên bên bến tàu điện ngày ấy vắng vẻ. Hai đứa trẻ chạy loanh quanh giữa những chiếc ghế đá phủ rêu và hàng cây rụng lá vàng. Emma đứng bên này lối đi, Emily đứng bên kia. Cả hai không nói gì. Một người đàn ông bước ra từ lối nhỏ gần rặng phong, mặc áo khoác đen, mũ kéo sụp,
tay ôm chiếc đàn cũ bọc trong bao vải, dáng gầy hơn xưa, nhưng đôi mắt vẫn là đôi mắt mà cả hai người phụ nữ không thể nào quên. Tuấn dừng lại cách hai đứa trẻ chỉ vài bước. Sam và David cùng lúc ngẩng lên, rồi như bản năng, cả hai chạy về phía anh. Bố! Tuấn quỳ xuống, ôm cả hai vào lòng, nước mắt trào ra dù anh cố kìm. Emma rơi lệ. Emily quay đi, nhưng tay cô bấu chặt vào túi áo. Không ai nói gì, không một lời trách móc, không một lời thanh minh. Chỉ có tiếng cười trẻ con vang lên giữa chiều đông, như thể 2 năm qua chưa từng có cuộc chia ly nào. Tối hôm đó, tại căn hộ nhỏ phía sau tiệm góc quê, 3 người lớn ngồi quanh bàn ăn đơn sơ, nơi có canh chua, cá kho và bát cơm trắng còn bốc khói. 2 đứa trẻ ngủ ngoan trong phòng bên cạnh, tóc ướt sau khi được tắm gội sạch sẽ. Tuấn ngẩng đầu, nhìn 2 người phụ nữ. Anh không mong được tha thứ, anh chỉ mong được ở đây, lặng lẽ, như một cái bóng. Chỉ cần 2 đứa trẻ không lớn lên mà thiếu đi một câu trả lời cho câu hỏi, bố mình là ai? Emily cười nhẹ, ánh mắt đã không còn sắc lạnh như xưa. Anh có thể bắt đầu lại từ chính điều đó. Emma gật đầu. Nhưng lần này, đừng biến mất nữa. Tuấn cúi đầu, xúc động. Anh hứa, buổi sáng ở chợ Eden, khu chợ Việt lớn nhất bang Virginia, bắt đầu bằng mùi nước lèo bún bò thơm nghi ngút, hòa lẫn với tiếng người gọi nhau ý ới, tiếng cắt thịt, băm hành, và radio FM phát bài bolero cũ của Chế Linh. Giữa dãy hàng ẩm thực chen chúc, có một quán nhỏ chỉ vỏn vẹn 3 bàn, tấm biển gỗ treo thấp dưới mái tôn cong. Bún bò nhà tôi, Huế, nhưng nhẹ cay. Chủ quán là một người đàn ông châu Á khoảng ngoài 30, dáng cao gầy, cười hiền, tay nhanh thoăn thoắt trụng bún, chan nước, rắc hành lá như một nghệ sĩ sống bằng ký ức. Tên anh là Nguyễn Minh Tuấn. Sau 2 năm biệt tích, Tuấn quay lại không ồn ào, không lễ nghĩa. Anh thuê một phòng trọ nhỏ sau khu chợ, sống tằn tiện, dành phần lớn thời gian học nấu ăn, phụ bếp, rồi dần mở được quán nhỏ của riêng mình. Không còn mạng xã hội, không còn phơi mình trước dư luận, Tuấn chọn sống âm thầm, như một kẻ đang gắn từng viên đá lại của cây cầu đã từng gãy đôi. Sáng thứ Bảy, trời xuân nhẹ nhẹ, nắng lách qua các tán cây phong non mơn mởn. Quán vừa dọn xong bàn thứ 3 thì tiếng trẻ con vang lên. Bố ơi, mẹ bảo hôm nay đón tụi con về. Tuấn quay lại, 2 cậu bé song sinh, một có đôi mắt xanh trong như nước hồ, đích thị là con của Emily, còn cậu kia có mái tóc nâu nhạt và má lúm đồng tiền, dấu vết rõ ràng của Emma. Cả hai chạy ảo tới ôm lấy chân Tuấn, díu dít kể chuyện ở lớp mẫu giáo, hôm qua vẽ con trâu, hôm nay tập hát bài một con vịt mà thầy không hiểu gì hết. Tuấn cúi xuống, xoa đầu từng đứa, ánh mắt anh dịu lại, giọng trầm khàn vì đã kìm bao nhiêu lần xúc động. Hôm nay muốn ăn bún bò không? Bố cho 2 tô đặc biệt, không cay, nhiều chả. Cánh cửa quán bật mở, Emily và Emma bước vào cùng lúc. Không ai nói gì, chỉ là những cái gật đầu, cái nắm tay nhẹ như thể đã từng là một gia đình. Emma mang theo hộp đựng bánh quy do cô tự làm, dán nhãn bữa sáng cho cha và 2 nhóc con. Emily bưng 2 ly cà phê sữa đá đặt xuống bàn gỗ nhỏ gần cửa sổ, nơi nắng hắt vào vừa đủ làm ấm lòng. Tuấn đứng lặng, không ai trách nhau nữa, không ai cần hỏi lại chuyện cũ. Bởi có những sai lầm, không cần lời tha thứ, chỉ cần hành động mỗi ngày để sửa lại từng chút một. Buổi trưa hôm đó, sau khi quán đóng sớm vì hết hàng, Tuấn kéo tấm rèm cửa sổ xuống một nửa, mở chiếc quạt cũ và bày ra giữa bàn tròn nhỏ 2 bộ giấy bút tập tô. 2 cậu bé, David và Sam háo hức ngồi hai bên, mỗi đứa cầm một cây bút chì màu xanh lá, chờ bố dạy chữ Việt hôm nay. Tuấn rút trong ngăn bàn ra một tờ giấy lớn, viết thật to một chữ bằng mực đen nắn nót. Nhẫn. Anh chậm rãi đọc to, rồi hỏi. Con biết chữ này là gì không? Sam lắc đầu. David thì đoán. Là nhẫn nhịn ạ. Tuấn cười, gật nhẹ. Đúng rồi, chữ này nghĩa là kiên nhẫn, chịu đựng, không nóng vội, là thứ người lớn thường thiếu nhất khi yêu. Anh ngẩng đầu nhìn ra cửa, nơi Emily đang tưới cây và Emma thì đang gấp khăn ăn cho hôm sau. Không ai là vợ, cũng chẳng ai là người thứ nhất hay thứ hai. Nhưng họ đã chọn ở lại bên nhau, một liên gia đặc biệt như lời Emma nói đùa trong bữa ăn tối 1 tháng trước. Nếu xã hội không cho chúng ta định nghĩa gia đình, thì mình tự tạo một kiểu khác vậy. Emily gật, không phản đối. Tuấn không trả lời, chỉ siết tay 2 con, rồi cười.
Mỗi tuần, Tuấn thay phiên ngủ ở hai nhà không vì tình ái, mà vì trách nhiệm. Các con gọi anh là bố, không cần thêm danh xưng gì khác. Và Emma, Emily, không còn ghen tuông, không còn tranh giành. Họ đã đi qua dông bão cùng một người đàn ông và cũng từng bị chính người đó làm đau. Nhưng rồi, chính những giây phút hoạn nạn, như đêm phẫu thuật sinh non, như ngày đối mặt dư luận, đã giúp họ hiểu rằng có những thứ chỉ có thể giữ lại bằng lòng nhẫn nại. Tối hôm ấy, Tuấn viết vài dòng nhật ký trên góc sổ tay cũ. Mỗi người đàn ông trong đời, nếu may mắn, sẽ được yêu bởi một người phụ nữ. Còn nếu vừa may vừa sai, thì được yêu bởi hai người. Nhưng sau cùng, điều định nghĩa anh không phải là tình yêu đó, mà là cách anh sửa chữa sai lầm khi đã chót nhận nó. Anh gập sổ lại, nhìn hai đứa con đang ôm gối nằm cạnh nhau ngủ gà ngủ gật, miệng vẫn lẩm bẩm tập đọc. Chữ nhẫn là chữ nhẫn. Tuấn cúi xuống, đắp chăn cho cả hai, rồi thổi nhẹ ngọn đèn dầu cho ánh sáng dịu bớt. Ngoài cửa sổ, mùa xuân đang về, và bên trong căn phòng nhỏ, không có tiếng hứa hẹn cho tương lai, chỉ có những hơi thở khẽ khàng, một thứ ấm áp gọi tên là bình yên. Đó là phần câu chuyện ngày hôm nay. Nếu câu chuyện này khiến bạn suy ngẫm, hãy chia sẻ nó với ai đó, vì đôi khi, một câu chuyện có thể thay đổi cả một ngày của ai đó.